Kịch Trung Review kính chào quý vị. Con gái nhà ai mà hạnh phúc thế không biết, vừa mới chào đời đã được ba và anh trai tặng ngay cả một tập đoàn mẹ và bé. Cậu không biết sao, họ chính là... Thông báo xuống dưới, huy động y tế tốt nhất của tập đoàn và cả Giang Thành này bằng mọi giá phải cứu sống phu nhân và đứa bé, cháu gái trưởng duy nhất của nhà họ Tô trong suốt 100 năm qua. Nếu có bất kỳ sơ suất nào, họ tuyệt đối không gánh nổi trách nhiệm đâu. Sản phụ khó sinh, tim thai đột ngột ngừng đập. Đang yên đang lành, sao bỗng nhiên lại ngã từ trên cầu thang xuống cơ chứ? Trời Phật phù hộ, Thẩm gia ba đời độc đinh. Đứa cháu nội này của tôi nhất định không được có chuyện gì. Mẹ cứ yên tâm đi, chị dâu và cháu gái chắc chắn sẽ tai qua nạn khỏi thôi. Mẹ ngồi xuống nghỉ chút đi ạ. Lâm Y, dựa vào cái gì chứ? Con gái cô vừa sinh ra đã nắm giữ 50% cổ phần của tập đoàn. Còn tôi cũng là con gái Thẩm gia, vậy mà chỉ được có 5%. Đã như vậy thì cô và con gái cô xuống địa ngục cả đi. Cổ phần của tập đoàn Thẩm thị chỉ có thể là của mình tôi. Đứa bé không còn nhịp tim. Ta vốn là huyền ly tiên nhân, nếu không phải vì độ kiếp phi thăng thất bại, sao có thể đọa xuống trần gian, nhập vào thân xác của một đứa bé vừa mới chào đời thế này? Thôi bỏ đi, con bé này mệnh số gian truân, bản tọa sẽ giúp ngươi một tay. Bác sĩ, sao rồi? Mẹ tròn con vuông rồi à? Đưa Lily cho tôi bế một chút nào. Đây là mẹ của ta sao? Đúng là danh bất hư truyền, đệ nhất mỹ nhân Giang Thành. Sinh hai đứa rồi mà da dẻ vẫn mịn màng như thiếu nữ vậy. Trong lòng mẹ thơm quá đi. Lily thấy hạnh phúc quá. Ấy này, đây là tiếng lòng của Lily sao? Là mẹ của con đây. Mình vậy mà lại nghe được tiếng nói trong lòng của Lily. Để bà xem cục vàng của bà nào. Đáng yêu quá đi mất. Đây là bà nội của ta sao? Dù vừa sinh ra đã suýt bị kẻ xấu hãm hại, nhưng có người bà hiền từ thế này xem ra Lily cũng có phúc đó chứ. Mình bị ảo giác sao? Vừa rồi hình như là tiếng của Lily. Mẹ, con đã bảo là chị dâu và cháu gái chắc chắn sẽ không sao mà. Mạng của hai người đúng là lớn thật đấy. Bé con sao vậy? Mẹ ơi, chính là cô ta đã giở trò ở cầu thang nhà mình, khiến mẹ bị ngã đấy. Chỉ tiếc là bây giờ chúng ta vẫn chưa có bằng chứng thôi. Chính cô ta đã mua chuộc y tá khiến mẹ phải chịu cảnh khó sinh, làm tim con suýt là ngừng đập, suýt nữa thì mẹ con mình chẳng thể gặp được nhau rồi. Sao mọi người cứ nhìn con chằm chằm thế? Mẹ ơi, chính là lúc này, mau vạch trần bộ mặt của cô ta đi. Lọ thuốc đó vẫn còn trên người ả y tá đấy. Thẩm Hy Giao, cô mua chuộc y tá để hại tôi và Lily. Ốt cuộc cô có mục đích gì, chị dâu? Chị đang nói cái gì vậy? Lâm Y, em đang nói nhăng nói cuội gì thế? Anh, em biết là bình thường chị dâu vốn dĩ đã không mấy thiện cảm với em, nhưng mà dù chị ấy có ghét em đến mức nào đi chăng nữa thì cũng không thể lấy mạng người ra để vu khống cho em như vậy chứ. Lâm Y, Hy Giao từ nhỏ đến lớn đều rất lương thiện. Năm 16 tuổi cô ấy còn bất chấp nguy hiểm lao vào đám cháy cứu anh. Làm sao cô ấy có thể làm hại em và con được cơ chứ? Tôi, người giúp việc nhà họ Thẩm vì khó sinh mà qua đời, thấy đứa trẻ đáng thương nên tôi mới nhận nuôi, tự tay chăm sóc nó khôn lớn. Chuyện này làm sao có thể chứ? Ôi trời ơi mẹ ơi, tìm ra lọ thuốc trên người ả y tá, đó chính là bằng chứng thép đấy. Có phải do cô ta làm hay không? Thứ khám người là biết ngay thôi mà. Anh trai, mau lấy cái lọ trong túi áo của anh ra đi. Là cô tự mình giao ra đây hay để tôi gọi người đến khám xét đây hả? Người đâu? Thẩm tổng, đây là loại thuốc đặc hiệu mà Thẩm tiểu thư đã đưa cho tôi ngay trước khi vào phòng sinh. Cô ấy nói trong lúc nguy kịch có thể dùng nó để cứu phu nhân và tiểu thư. Lâm Y, bây giờ em còn lời nào để bào chữa không? Cái tiếng lòng của Lily này xem ra cũng chẳng chính xác cho lắm. Bé con à, chuyện này là sao đây?
Do công lực của mình còn thấp nên tính sai rồi sao? Cô ta đã sớm thông đồng với y tá bí mật đánh tráo lọ thuốc rồi. Cũng may là mình đã có chuẩn bị trước. Anh, chị dâu liệu có phải chị ấy bị trầm cảm sau sinh không? Ngôn Xuyên, bảo bối, bây giờ phải làm sao đây con? Mẹ ơi, chúng ta đừng rút dây động rừng. Bây giờ chỉ có thể binh đến tướng chặn nước đến đất ngăn thôi. Nếu không, để cô ta đắc thế thì cả nhà chúng ta tiêu đời hết. Vừa rồi là em gái đang nói chuyện sao? Là em đây, là anh trai thiên tài hacker của em đây. Anh trai à, anh tuyệt đối đừng để bị bà cô kia lừa gạt nhé. Chờ đến lúc cô ta nắm quyền tập đoàn, việc đầu tiên cô ta làm chính là thuê bọn bắt cóc bán anh vào rừng sâu đấy. Lúc đó anh sẽ chẳng bao giờ được gặp lại ba mẹ nữa đâu. Tả bà nội nữa. Bà nội tốt bụng là thế vậy mà lại đi nuôi hộ con riêng của ông nội. Và ả người làm đã khuất kia suốt bao nhiêu năm nay, bà vẫn luôn bị họ dắt mũi như kẻ ngốc vậy. Hơn nữa, bên trong chuỗi vật châu mà bà cô độc ác tặng cho ngươi có chứa độc tố thần kinh đấy, đeo lâu ngày sẽ mất mạng như chơi thôi. Lily à, tục cưng của bà, cười một cái nào. Thật đáng yêu quá đi. Tục cưng đáng yêu của bà nội. Ơ kìa mẹ, chuỗi Phật châu con lặn lội lên chùa cầu cho mẹ. Sao mẹ không đeo à? Mẹ không thích nó sao? Làm gì có chuyện đó. Chuỗi hạt hy giao tặng mẹ, đeo vào thấy tâm thần an lạc hẳn. Giấc ngủ của mẹ cũng được cải thiện bao nhiêu. Con xem cái trí nhớ của mẹ này. Sáng nay rửa mặt xong mẹ cứ thế để quên trong phòng ngủ rồi. Thẩm lão phu nhân, bên trong chuỗi hạt đó quả thực có độc tố. Mẹ thích là tốt rồi. Phải đeo hàng ngày thì mới có hiệu quả tốt nhất. Cũng may bà nội cao tay ấn, biết mang chuỗi hạt đi kiểm định. Xem ra phi vụ cùng mọi người nghịch thiên cải mệnh này cũng chẳng khó nhằn lắm nhỉ. Anh, để em đưa anh và chị dâu đi xem phòng trẻ em mà em đã dày công chuẩn bị cho Lily nhé. Lâm Y, đi thôi. Căn phòng ngập tràn ánh nắng này, em đã dày công bài trí từ lâu rồi. Nơi đây yên tĩnh và thoáng khí nhất, cực kỳ phù hợp cho sự phát triển của trẻ sơ sinh. Hơn nữa, em còn thuê cả chuyên gia bảo mẫu để túc trực chăm sóc Lily 24/7. Như vậy, chị dâu cũng có thể thong thả nghỉ ngơi đôi chút. Con không chịu đâu. Con không muốn phải ở riêng với mẹ đâu. Không chịu đâu. Mẹ ơi, bà cô này đột nhiên nhiệt tình như vậy, kiểu gì cũng chẳng có ý tốt lành gì. Đúng là như vậy thật. Căn phòng này, nhìn qua thì đúng là không có vấn đề gì, nhưng có điều, thứ được thêm vào dầu dưỡng da và sữa bột kia kìa. Dù là hàng nhập khẩu xịn đấy, nhưng nếu dùng song song cùng lúc sẽ khiến cơ thể bị lở loét, hệ thần kinh bị tổn thương nghiêm trọng. Lúc đó bác sĩ có kiểm tra riêng lẻ từng thứ cũng chẳng tài nào tìm ra nguyên nhân bệnh. Nhóc con à, cứ từ từ mà tận hưởng đi nhé. Chị dâu, chị và Lily vào trong xem thử đi nào. Lily bây giờ vẫn còn bé quá, chị vẫn chưa muốn để con bé ở riêng. Thôi thì cứ về phòng ngủ chính của em. Chị dâu, em thật lòng chỉ muốn tốt cho Lily thôi. Căn phòng trẻ em này em đã phải chuẩn bị rất kỹ trong thời gian dài mới hoàn thiện xong đó. Chẳng lẽ chị nghĩ rằng em lại đi hại cháu gái ruột của mình sao? Chuyện này, anh, Lâm Y, anh thấy căn phòng này cũng ổn đấy chứ. Hơn nữa, bản thân Hy Giao cũng là một chuyên gia dinh dưỡng chuyên nghiệp. Có cô ấy và bảo mẫu chăm sóc, Lily chắc chắn sẽ khỏe mạnh hơn thôi. Nhưng mà, và cả, Lily sẽ ở cùng chúng ta. Vậy còn em thì sao đây? Em, chị dâu, nếu chị thực sự không yên tâm thì tất cả mọi thứ trong căn phòng này đều có thể để bác sĩ gia đình đến kiểm tra lại. Phải đó Lâm Y, Hy Giao cũng là vì muốn tốt cho cục cưng của chúng ta thôi. Bé con, giờ phải làm sao đây? Mẹ ơi, với công lực hiện tại của con vẫn chưa phát hiện ra mối nguy hiểm trong phòng này. Chúng ta chỉ đành tương kế tự kế thôi. Vậy, được rồi. Vũ Vương, đưa bé con đây.
Bé con sao vậy nè? Mẹ ơi, người con ngứa quá, dược tính quá mạnh, công lực của con nhất thời không thanh tẩy hết được trên người con. Chuyện này là thế nào? Gọi bác sĩ đến phòng trẻ ngay lập tức. Bác sĩ, đây. Thẩm tổng, Thẩm phu nhân, vừa rồi tiểu thư đã dùng thứ gì vậy? Đây là dầu dưỡng ẩm cho bé, hàng nhập khẩu cao cấp nhất đấy. Tôi nghĩ chắc là tiểu thư bị dị ứng với thành phần trong đó rồi. Lấy thuốc chống dị ứng bôi lên, sẽ nhanh chóng hồi phục thôi. Được, tốt quá. Ngoan nào, để con đừng khóc nhé. Nào, mẹ ơi, hình như thuốc không tác dụng lắm. Nhưng con đang dùng công lực để từ từ thanh tẩy rồi. Sao vẫn chưa đỡ chút nào vậy? Ốt cuộc là sao? Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Em... Lily chỉ là bị dị ứng với dầu dưỡng ẩm thôi mà. Với lại loại thuốc này sao có thể có hiệu quả ngay tức thì được. Anh cũng đừng quá nôn nóng. Thẩm Hy Giao, nhà họ Thẩm không có ai có cơ địa dị ứng cả. Lúc Lily xuất viện cũng không hề kiểm tra ra là con bé dị ứng với bất cứ thứ gì. Phòng trẻ này chỉ có mình cô đụng tay vào. Cô chắc chắn không phải do cô có vấn đề chứ. Anh đang nói gì vậy? Sao em có thể hại Lily được cơ chứ? Vả lại, bác sĩ chẳng phải đã nói dầu dưỡng ẩm không có vấn đề gì sao? Thẩm tổng, ngoài dầu dưỡng ẩm ra tiểu thư còn tiếp xúc với thứ gì khác không? Sữa bột. Bình sữa ở đằng kia. Chuyện này sao có thể chứ? Sữa bột này là do chính em đích thân chọn lựa. Làm sao có vấn đề được? Việc này liên quan đến an nguy của Lily. Cứ để bác sĩ kiểm tra một chút đi. Thẩm tổng, sữa bột không có vấn đề gì. Thuốc cần có thời gian để phát huy tác dụng. Ngài cũng đừng quá lo lắng. Hy Giao, là anh đã hiểu lầm em rồi. Không sao đâu anh. Đậu sao? Mọi người cũng đều muốn tốt cho Lily mà. Mẹ ơi, con đã hồi phục gần như hoàn toàn rồi. Mẹ ơi, hay là chúng ta đừng ở đây nữa. Thủ đoạn của bà cô này thật là cao tay. Đến bác sĩ cũng phải bó tay chịu trói. Được. Ngôn Xuyên, em thấy hay là để Lily về ở cùng chúng ta đi. Đúng là thuốc ngoại nhập có khác. Ngay cả bác sĩ cũng chẳng thể tra ra dấu vết gì. Lâm Y, hai mẹ con cô không ngờ lại có thể hóa nguy thành an một lần nữa. Nhưng tôi sẽ không bỏ cuộc đâu. Thân phận của con, Diệp Thiều Hoa đã bắt đầu nghi ngờ rồi. Thời gian của chúng ta không còn nhiều đâu. Ba yên tâm đi, ba à. Phía bà ta, con sẽ luôn để mắt tới. Còn chuyện ở công ty cũng cần phải đẩy nhanh hành động. Chúng ta nhất định phải nhân dịp tiệc Bách Nhật chiếm lấy tập đoàn. Nó chỉ là một nhóc con mới sinh vậy mà lại được tổ chức tiệc Bách Nhật tại khách sạn cao cấp nhất Giang Thành. Thật là quá đáng mà. Ba nhìn xem, lễ trưởng thành của con còn chẳng được tổ chức ở đó nữa là. Tay con bé này, có gì mà phải tị nạnh chứ. Khách sạn có tốt đến mấy chẳng phải cuối cùng cũng là chuẩn bị cho chúng ta sao? Vậy, còn anh trai thì tính thế nào? Anh trai con á, nó vẫn còn nặng lòng với cái ơn cứu mạng của con lắm. Con cứ khéo léo phá vỡ mối quan hệ giữa nó và Lâm Y. Đợi đến khi chúng ta nắm trọn tập đoàn, nó tự khắc sẽ biết nên đứng về phía nào thôi. Còn nữa, bà nội ơi, tội nghiệp bà nội tốt bụng của con quá, lại đi giúp mụ quản gia đã khuất và ông nội, nuôi nấng đứa con riêng của họ. Bấy nhiêu năm nay bà cứ mãi bị bọn họ dắt mũi mà chẳng hề hay biết. Thẩm Đồng, đây là báo cáo ngài cần.
Trợ lý Chu, tàu đi lấy con dấu của công ty tới đây cho tôi. Lân. Thời gian qua em vất vả rồi. Vì chuyện của Lily mà em phải lo nghĩ không ít. Còn cả Hy Giao nữa, đôi khi cô ấy cũng thật không biết điều làm em phải chịu thiệt thòi rồi. Không sao, đừng nhắc tới cô ấy nữa. Được. Anh định làm gì thế? Từ lúc Lily chào đời tới giờ, vợ chồng mình vẫn chưa có thời gian. Anh đi tắm đây. Vợ ơi, lấy giúp anh bộ đồ ngủ với. Chúc mẹ ngủ ngon nhé. Con không làm phiền ba mẹ nữa đâu nha. Được rồi. Này anh. Để em đi dỗ Bảo Bối ngủ. Bà xã này, em cũng nên dỗ dành anh một chút đi chứ. Tiểu thư, Trần lão phu nhân đã đến bệnh viện làm xét nghiệm ADN rồi. Thân phận của cô e là bây giờ đã bị bại lộ rồi. Cái gì cơ? Lâm Y, mẹ con cô hết lần này đến lần khác phá hỏng chuyện tốt của tôi. Đã như vậy thì đừng trách tôi ra tay độc thủ. Em vừa đưa Lily đi kiểm tra xong, mọi thứ đều khỏe mạnh. Bây giờ anh qua bệnh viện đón em nhé. Không cần đâu. Camera cũng đã hỏng rồi. Lần này mẹ con cô đừng hòng quay trở lại Thẩm gia nữa. Mẹ ơi cẩn thận. Lâm Y, Lâm Y. Tôi là người nhà bệnh nhân, cho tôi vào đi. Xin hãy nén bi thương. Lâm Y. Ngôn Xuyên. Em không sao chứ? Em không sao, không sao cả. Mẹ ơi cẩn thận. Binh binh chạng dạng giao thoa, sáng tối song hành, xuyên qua kẽ hở thời không. Anh đang nhìn gì vậy? Phu nhân và tiểu thư không có gì đáng ngại, chỉ là bị hoảng sợ chút thôi. Cần nằm viện để tẩm bổ nghỉ ngơi. Y, con và cháu nội bảo bối của mẹ không sao chứ? Dạ không sao đâu mẹ. Chỉ là Lily hơi bị kinh hãi một chút. Bà nội ơi, rõ ràng là có kẻ muốn hại con và mẹ mà. Cũng may là con dùng phép dịch chuyển để tự cứu mới, không để kẻ xấu đắc thế đó. Đang yên đang lành, sao lại có kẻ muốn hãm hại chứ? Người đâu? Mau đi điều tra rõ lai lịch tên tài xế lái chiếc xe ngày hôm nay cho ta. Rõ. Mẹ, chị dâu, chẳng phải mọi người đều bình an vô sự sao? Vả lại tên tài xế gây tai nạn cũng đã chết rồi. Mẹ còn muốn tiếp tục điều tra làm gì nữa? Cô gấp gáp ngăn cản như vậy, chắc chắn là có tật giật mình rồi.
Con tìm thấy rồi. Con tìm thấy rồi. Sao có thể như thế được? Chẳng phải camera đã hỏng rồi sao? Cô ngốc nghếch quá đi. Cô vẫn còn bỏ sót một cái camera đấy thôi. Ba nhìn chỗ này đi. Cái món đồ lấp lánh này sao trông giống với chiếc lắc tay bạn giới hạn của Hy Giao thế nhỉ? Vẫn là anh trai thông minh nhất. Cô, lắc tay của cô đâu rồi? Cô quên không đeo thôi. Mẹ ơi, thừa thắng xông lên, mau phản đòn đi mẹ. Hy Giao, bình thường cô luôn xem chiếc lắc tay anh tặng như vật báu cơ mà. Sao tự nhiên hôm nay lại quên đeo rồi? Anh cũng giống chị dâu, đều nghĩ là em làm sao? Làm sao có thể chứ? Cái này, có lẽ chỉ là hàng giả thôi. Hy Giao làm sao có thể nhẫn tâm làm hại em và Lily được? Cái người ba bị dắt mũi này của ta đúng là hết thuốc chữa rồi. Chiếc lắc tay bạn giới hạn này là quà lễ trưởng thành của Hy Giao do chính anh tặng. Cô ấy đeo nó mỗi ngày không rời, sao đúng hôm nay lại biến mất? Anh không thấy có vấn đề gì sao? Đúng là có vấn đề thật. Hy Giao, bình thường đúng là em luôn đeo nó trên người mà. Anh, đúng là em luôn đeo nó thật, nhưng thỉnh thoảng quên đeo cũng là chuyện thường mà anh. Anh à, ngay cả anh cũng không tin em nữa sao? Em chính là người đã cứu mạng anh trong đám cháy năm đó. Dẫu sao cũng chỉ là em nuôi, làm sao có thể bắt anh trai cứ bảo vệ em mãi được? Suy cho cùng, em cũng chỉ là người ngoài thôi. Y, em cũng đâu có sao. Chúng ta đừng làm quá mọi chuyện lên nữa. Mẹ ơi, bà nội ơi, con đã tính ra rồi. Sự thật về vụ hỏa hoạn năm đó là ông nội và cô ta tự biên tự diễn. Mục đích là để cô ta có được sự tin tưởng tuyệt đối của ba. Không được. Không thể được. Thẩm gia ba đời độc đinh, khó khăn lắm mới có được đứa cháu gái bảo bối này. Vậy mà hết lần này đến lần khác xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Chuyện này tôi nhất định phải tra cho ra lẽ. Mẹ ơi, đến lượt mẹ rồi. Cô sao vậy? Ngôn Xuyên, hay là cứ để Hy Giao mang chiếc lắc tay đến đây chứng minh sự trong sạch? Cũng là để hóa giải những hiểu lầm giữa chúng ta. Anh thấy có đúng không? Hy Giao, bảo Vương má mang chiếc lắc đến bệnh viện ngay đi để chứng minh cô vô tội. Tiểu thư. Chuyện này làm sao có thể? Mẹ đừng vội. Để con xem chuyện là thế nào. Hóa ra là như vậy. Y, giờ thì yên tâm rồi chứ. Đã là hiểu lầm cả thôi. Vậy, Y, em cứ nghỉ ngơi cho tốt. Anh về công ty trước đây. Tiểu bảo bối của bà. Mẹ, con đi đây. Anh. Lâm Y, ốt cuộc cô đã cho anh tôi uống bùa mê thuốc lú gì vậy? Ngay cả ơn cứu mạng của tôi khi xông vào biển lửa cứu anh ấy cũng không bằng một câu nũng nịu của cô. Mẹ ơi, bà nội ơi, đừng vội, chúng ta vẫn còn cơ hội phản công. Con đã tra được rồi, tài khoản của cô hôm qua đã chia ra 5 triệu. Đối phương là một tên tội phạm vừa mới ra tù. Giao, con dấu của tập đoàn không thấy đâu nữa. Ba đừng cuốn lên thế, thử nhớ lại xem còn chỗ nào chưa tìm không, phòng làm việc tìm hết rồi. Con nói xem, liệu có phải Diệp Thiều Hoa đã phát hiện ra rồi không? Không thể nào, bao nhiêu năm nay bà ta đâu có màng đến chuyện công ty nữa. Ba nghĩ kỹ lại đi, liệu có để ở nhà không? Đúng. Trong thư phòng còn một cái két sắt. Thế là xong, cuối cùng cũng có thể thở vào nhẹ nhõm rồi. Tất cả là nhờ vào bé Lily nhà mình đấy. Mẹ ơi, bà nội ơi, lúc này chúng ta cũng không được lơ là cảnh giác đâu nhé. Mặc dù cuộc khủng hoảng của chúng ta đã tạm thời được hóa giải, nhưng bên phía công ty cũng cần phải chú ý. Ông nội đã phát hiện ra con dấu không còn ở đó nữa rồi. Đúng vậy, mẹ cũng phải vào thư phòng xem sao.
Ông đang làm gì thế? Dự án công ty cần đóng dấu. Con dấu đâu rồi? Chẳng phải nó nằm ở trong đó sao? Không đúng. Xưa nay bà đâu có hỏi han gì chuyện công ty. Sao bà lại cầm con dấu? Ai thèm cầm chứ? Chính ông tự tay cất vào mà. Lú lẫn rồi à? Còn ông nữa, lấy con dấu thì cứ lấy bình thường. Việc gì phải lén lút như quân ăn trộm vậy? Ai lén lút chứ? Thật là vô lý hết sức. Ngôn Xuyên, thực ra Hy Giao chính là em gái ruột của anh. Cô ta là con gái của ba và bà bảo mẫu. Em nói cái gì cơ? Anh xem sắp tài liệu bên tay anh đi. Ấy này, chuyện này sao có thể chứ? Nhà họ Thẩm đã một tay nuôi nấng cô ấy khôn lớn, vốn dĩ cũng đã coi như con gái ruột rồi. Chỉ cần mẹ có thể chấp nhận, thì phận làm con cháu như chúng ta cũng chẳng tiện nói thêm gì. Hơn nữa, cô ấy còn từng cứu mạng anh. Ngôn Xuyên, em vẫn còn một việc muốn nói với anh. Em nói đi. Sáng nay Triệt Triệt đã tra được từ tài khoản của Hy Giao đã chi ra một khoản tiền vào lúc. Em nghĩ liệu chuyện này có liên quan đến vụ tai nạn xe không? Lâm Y, anh tin em. Nhưng còn Hy Giao, tại sao cô ta lại nhẫn tâm đến thế, lại muốn hãm hại em và Lily? Ốt cuộc đến khi nào mới có thể khiến ba nhìn rõ bộ mặt thật của cô ta đây? Hơn nữa, đã tài xế cũng đã bị quả báo rồi, giờ mà điều tra lại chúng ta cũng chẳng còn nhân chứng. Sao thế? Vợ à, mấy ngày rồi chúng ta chưa hành sự nhỉ? Chẳng phải mới sáng hôm qua sao? Có phải em đang nghi ngờ năng lực của chồng mình không? Chị dâu, chị tìm em có việc gì sao? Chuyện cô là con riêng của nhà họ Thẩm. Anh trai cô đã biết cả rồi. Cho dù anh tôi biết tôi là con riêng, thì đã sao nào? Tôi chính là ân nhân cứu mạng của anh ấy. Anh ấy vẫn sẽ đối đãi với tôi như em gái ruột thịt thôi. Ngược lại là chị đấy. Hết lần này đến lần khác chia rẽ tình cảm anh em chúng tôi. Chị nghĩ anh ấy còn chút tình nghĩa nào với chị không? Vậy cô nhìn cái này xem sao? Chị dâu, đây là cái gì vậy? Tức coi như không biết thì tốt hơn. Nếu không biết, cô vẫn sẽ là cô em gái ngoan của Ngôn Xuyên. Lâm Y, giữ lại mẹ con nhà cô đúng là mầm họa. Đã vậy thì đừng trách tôi cạn tàu ráo máng. Diệp tổng, ngài đúng là khách quý hiếm gặp nha. Quý tổng, chuyện trước đó đã nói với ngài về mảnh đất phía bắc thành phố ấy. Quý tổng, dự án phía bắc thành phố đó liệu có thể để Thẩm Ngọc Sơn mua lại với giá cao không? Diệp tổng, tuy tôi không biết bà định liệu việc gì, nhưng việc bà đã nhờ, họ Quý tôi nhất định sẽ dốc sức làm tốt. Về chuyện này, phiền ngài giúp cho. Tốt nhất là hãy để ông ta dồn hết số cổ phần mình có vào chuyện này. Nếu bà đã nói vậy, thì tôi cũng sẽ không khách sáo với tập đoàn Thẩm thị nữa đâu. Cái lão già nhà bà ấy mà, đúng là hạng yêu tiền như mạng sống. Vừa thấy lợi nhuận khổng lồ trước mắt, ông ta đã đem cầm cố toàn bộ cổ phần của mình và của cả con gái ra rồi. Còn một việc nữa, tôi muốn thay đổi con dấu của tập đoàn Thẩm thị. Việc này tôi cũng có thể lo được. Dù sao năm xưa bà cũng từng cứu con gái tôi một mạng. Chỉ là sao? Bà biết đấy, việc thay đổi con dấu tập đoàn nhanh nhất cũng phải mất nửa tháng. Hơn nữa còn phải kiểm tra tài khoản công ty. Lily nói rằng Thẩm Ngọc Sơn và Thẩm Hy Giao đã thục két biển thủ công quỹ của công ty. Sẵn dịp này chúng ta hãy kiểm tra sổ sách để thu thập bằng chứng. Ông cứ yên tâm, đi điều tra là được rồi. Mẹ ơi,
con tìm thấy bằng chứng rồi. Vài năm trước, trong tài khoản của quản gia Tiền đột nhiên xuất hiện một khoản tiền lớn. Người chuyển khoản chính là ông nội. Nhưng chỉ dựa vào việc này thì cũng không thể khẳng định chắc chắn là Thẩm Hy Giao đã cố tình gây ra vụ hỏa hoạn đó. Mẹ cứ yên tâm đi, chỉ cần chúng ta có được sự tin tưởng của cựu quản gia, ông ấy chắc chắn sẽ đứng ra làm chứng cho chúng ta. Vậy thì chúng ta đem những bằng chứng đã có nói cho ba biết đi. Ngôn Xuyên, em có chuyện này muốn nói với anh, là chuyện về năm đó. Anh, không phải anh nói ở công ty có việc gấp cần phải xử lý sao? Mau đi thôi kẻo trễ. Có chuyện gì thì tối về rồi hãy nói. Ngôn Xuyên. Cái gì? Lẽ nào họ đều biết hết rồi? Cũng may là thái độ của anh ấy đối với con vẫn không hề thay đổi. Xem ra, chắc là anh ấy vẫn chưa biết sự thật về vụ hỏa hoạn năm đó đâu. Chuyện này phải tính sao đây ba? Nếu đã như vậy, thì không thể giữ lại một ai nữa rồi. Cái tính tâm xà khẩu Phật, ra tay tàn độc này của con rốt cuộc là học từ ai thế hả? Lily 5 lần 7 lượt gặp nguy hiểm có phải đều có liên quan đến con không? Ôi trời ơi ba à! Đợi đến khi con bé đó nắm trong tay 50% cổ phần của tập đoàn rồi, thì tập đoàn Thẩm Thị thực sự chẳng còn liên quan gì đến chúng ta nữa đâu. 50% sao? Đó là quyền kiểm soát tuyệt đối rồi còn gì. Chiếm cả nửa giang sơn của nhà họ Thẩm luôn rồi. Một khi con bé đó trưởng thành, cả tập đoàn này sẽ nằm gọn trong tay của một đứa con gái vắt mũi chưa sạch đó sao? Nhưng dù sao thì nó cũng là cháu nội ruột của nhà họ Thẩm. Mọi chuyện không nên làm quá tuyệt tình. Hơn nữa, động vào nó rủi ro quá lớn. Chúng ta muốn nắm quyền, vẫn còn nhiều cách thông minh hơn mà. Lâm Y, dựa vào cái gì mà con của cô vừa sinh ra đã có được nhiều cổ phần đến như vậy? Có tôi ở đây cô đừng hòng lấy được, dù chỉ một xu của nhà họ Thẩm. Alo, vợ à, anh vẫn đang ở công ty, em và Lily cứ nghỉ ngơi trước đi nhé. Dạ vâng. Chúc bé yêu ngủ ngon. Mẹ ơi, mau tỉnh dậy đi. Anh phụ trách cái này, em lo cái kia. Tỉnh rồi. Đại ca, anh nói xem cái người ủy thác đó bảo chúng ta bắt cóc hai mẹ con yếu đuối mỏng manh này để làm cái gì chứ? Câm miệng, làm việc nhận tiền thôi. Bớt tò mò đi, bảo chú vứt xa bao nhiêu thì cứ vứt xa bấy nhiêu. Thế xa bao nhiêu thì tính là xa à? Lần trước đi đổ rác anh cũng bảo em vứt xa xa một chút, em lái xe đi hẳn 1 cây số. Thế mà anh lại mắng em lãng phí xăng. Chú còn nói nhảm câu nữa coi chừng anh quăng luôn cả chú xuống xe đấy. Mau đi thôi. Mẹ ơi, Lily đang dùng công lực để giúp mẹ con mình tạm thời tỉnh táo. Mẹ hãy nhìn kỹ lộ trình mà chiếc xe này đang đi nhé. Mẹ ơi, Lily sắp không trụ vững nữa rồi. Con yêu. Người giao đủ rồi, việc cũng xong rồi. Tiền nong đã thỏa thuận đâu. Anh gấp cái gì? Tiền tôi tự khắc sẽ đưa cho anh. Trước tiên đưa anh 2 triệu tệ, phần còn lại cứ đợi sau khi anh xử lý triệt để xong xuôi đã. Dám chơi xỏ ông đây à? Đại ca, cô ta, không phải cô ta đã đưa 2 triệu rồi sao? 2 triệu tệ đó thừa sức mua được bao nhiêu là bánh bao nhân thịt rồi. Suốt ngày chỉ biết có ăn thôi, con mụ đó đưa chưa đủ tiền, chú hiểu không? Chưa đủ sao? Thế này mà vẫn chưa đủ à? Vậy thì phải bao nhiêu tiền mới đủ đây? Sắp phát tài to rồi. Phía bên kia trả cho các anh bao nhiêu? Tôi trả gấp đôi. Tỡ cô mà đòi 10 triệu tệ. 10 triệu. Đại ca, 10 triệu tệ đó, chúng ta đồng ý với cô ta đi, gấp đôi luôn kìa. Câm miệng, đồ ốc heo. Chú nghĩ xem, cái nghề này của chúng ta cần giữ mạng hay cần tiền hả? Mẹ ơi, cuối cùng Lily cũng hồi phục rồi. Con yêu, giờ mẹ con mình phải làm sao bây giờ? Mẹ đừng cuống, cứ xem con đây, Mộc Linh Tháng, Bách Thảo Cương.
Tam Thiên Thanh Phong Phò Nhĩ Miên. Mẹ ơi, chúng ta phải tranh thủ thời gian. Tông lực hiện tại của con chỉ đủ khiến bọn họ ngất xỉu tạm thời thôi. Con yêu, chúng ta đi. Người đâu rồi? Anh bảo chú canh chừng người cơ mà. Đại ca, vừa nãy chẳng hiểu sao em lại ngủ thiếp đi mất, còn mơ thấy cả núi bánh bao nữa chứ. Mau đuổi theo. Người chạy đâu mất rồi? Đại ca nhìn kìa, 10 triệu tệ. À không phải, người ở đằng kia kìa, mau đuổi theo đi. Các người có thấy mẹ con Lâm Y đâu không? Không thấy à? Anh, đừng lo lắng quá. Chị dâu nói với em là cô ấy đưa Lily đi bệnh viện kiểm tra rồi. Kiểm tra sức khỏe sao? Sao chẳng nói với anh một tiếng vậy? Chắc là do vội quá thôi. Điện thoại cũng hết pin luôn rồi. Không tin anh nghe thử mà xem. Chị đưa bé con đi bệnh viện đây. Điện thoại sắp nguồn rồi. Giúp chị báo với Ngôn Xuyên một tiếng. Đoạn ghi âm cô ta bật là giả đấy. Điện thoại của mẹ đang ở chỗ con. Làm sao có thể chứ? Rõ ràng sáng nay cô ta đã gửi ghi âm cho ba mà. Thế mẹ con đang ở đâu? Còn muốn chạy à? Thông qua camera giám sát, chị có thể thấy được có một chiếc xe tải nhỏ đi từ nhà mình hướng về phía ngoại ô phía đông. Nhưng cứ ra khỏi thành phố là mất dấu hoàn toàn. Huy động toàn bộ lực lượng của tập đoàn cho tôi. Dù có phải đào sâu 3 thước đất cũng phải tìm cho ra phu nhân và tiểu thư. Đi ngoại ô phía đông, rõ. Mẹ ơi, tình hình hiện tại chỉ có thể dùng mưu thôi. Gọi điện cho CIO của tập đoàn Thẩm Thị đi. Tôi có thể giúp các người vừa bảo toàn được mạng sống lại vừa có tiền mang về. Đại ca, tập đoàn Thẩm Thị này giàu lắm phải không? Vừa có tiền vừa giữ được mạng. Nghe chừng kèo này không lỗ đâu đại ca. Gọi đi. Thẩm Ngôn Xuyên phải không? Vợ con mày đang nằm trong tay tao. Muốn chuộc người thì... Ngôn Xuyên, nhà máy bỏ hoang hướng Huyện Phong, ngoại ô phía đông, anh chỉ có đúng 5 phút thôi. Con mẹ nó, mày dám giở trò với ông đây à? Trói nó lại cho tao. Linh hồn dây leo, vươn vai một cái nào, ngáng chân hắn cho ta. Hai mẹ con không sao chứ? Đại ca, người của chúng đến rồi. Chúng ta có đuổi theo không? Đuổi cái nỗi gì mà đuổi? Lo mà chạy lẹ đi. Được cứu rồi. Anh trai và ba đỉnh thật đấy. Có cần đến bệnh viện không em? Ba quan tâm mẹ quá đi mất thôi. Làm sao mà mọi người thoát ra được hay vậy? Chắc chắn là nhờ có em gái rồi. Không thể trì hoãn thêm được nữa. Phải mau chóng nói cho Ngôn Xuyên biết sự thật. Ngôn Xuyên, vụ hỏa hoạn năm đó. Ba, dự án phía Bắc thành phố đã đi vào giai đoạn kết thúc rồi. Đợi tiền đổ về tài khoản, chúng ta có thể bỏ túi riêng 500 triệu tệ. Đến lúc đó, nắm trong tay cả cổ phần lẫn tiền mặt. Chẳng phải cái tập đoàn này sẽ do cha con mình quyết định sao? Đây là chúng ta đặt cược toàn bộ số cổ phần đang có đấy. Vẫn nên cẩn thận một chút thì hơn. Ba này, con dấu công ty cũng đã nằm trong tay ba rồi, thì còn chuyện gì xảy ra được nữa chứ? Chỉ là cái con ranh Thẩm Ly đó, đao dao à. Trước tiệc Bách Nhật, con phải tìm mọi cách để giữ chân cô ta lại. Ba sẽ đi tuyên bố thân phận của con trước, rồi tiến hành chuyển nhượng tài sản. Có như vậy chúng ta mới có thể đảm bảo kế hoạch vạn vô nhất thất. Không một sai sót, nhớ cho kỹ. Tuyệt đối không được làm hại đến tính mạng của Lily. Con biết rồi thưa ba. Hôm nay chính là tiệc Bách Nhật của Lily chúng ta. Mọi người nhất định phải chuẩn bị thật nghiêm túc, đảm bảo buổi tiệc diễn ra thật viên mãn và thành công. Diệp Thiều Hoa,
Đợi sau khi tiệc bách nhật này kết thúc, tôi sẽ có thể thuận lợi nắm quyền, sẽ không bao giờ phải sống dưới trướng nhà họ Diệp các người nữa. Hy Giao đâu rồi? Đây chính là thuốc mê do chính tay ta pha chế. Sau khi uống xong, nó có thể khiến người ta hôn mê tận 10 tiếng đồng hồ. Cho dù là bác sĩ cũng chẳng tìm ra vấn đề gì đâu. Đồ đáng ghét này. Lần này, đừng hòng phá hỏng kế hoạch của ta. Bà cô xấu xa kia lại định dùng độc hại ta sao? Để xem bản tiên nhân ra tay đây. Bé con, ngoan nào, đừng khóc nữa, có mẹ ở đây rồi. Con tỉnh rồi à? Chúng ta chuẩn bị đi dự tiệc bách nhật của con nhé. Mẹ ơi, bà cô xấu xa đó vừa cho con uống thuốc mê để hại con đấy. Nhưng mẹ đừng lo lắng nhé. Lily đã dùng công lực của mình để hóa giải nó rồi. Bà ta muốn kéo dài thời gian, khiến con không thể dự tiệc để nhận cổ phần. Như vậy bà ta và ông nội mới có thể thuận lợi chiếm đoạt tập đoàn. Lâm Y và Lily sao vẫn chưa xuống nhỉ? Thưa mẹ, chắc là Lily vừa mới ngủ dậy nên cần thêm chút thời gian chuẩn bị à. Hay là tạm thời không tỉnh lại nổi đâu. Lily không sao chứ con? Con bé không sao à? Chúng ta đi thôi. Được. Con đi nghe điện thoại một chút. Mọi người cứ vào trước đi. Thẩm tổng, cứu tôi với. Chúc mừng Thẩm lão phu nhân nhé. Bé con này trông đáng yêu quá đi mất. Cảm ơn mọi người. Đúng là thiên kim hào môn có khác. Sướng thật đấy nha, đồ nhỏ mộng mê tiền này. Thẩm lão phu nhân, chúc mừng bà nhé. Đứa trẻ này đúng là có phúc khí quá. Cái đồ nhỏ con này, để xem mày còn đắc ý được bao lâu. Ngôn Xuyên vẫn chưa đến sao? Dạ vẫn chưa thấy đâu à. Không thể để lỡ mất giờ lành được. Vậy chúng ta cứ bắt đầu trước đi. Lân. Kính thưa các vị quan khách, người thân và bạn bè, hôm nay mọi người đã bớt chút thời gian ghé thăm tệ xá để cùng chúc mừng lễ bách nhật của Viên Minh Châu nhà họ Thẩm chúng tôi. Chúng tôi vô cùng cảm kích. Để chúc mừng ngày vui của bé Lily, cũng như để bày tỏ sự trân trọng mà nhà họ Thẩm dành cho con bé, hôm nay tôi thay mặt gia tộc họ Thẩm. Tại đây, tôi xin trịnh trọng tuyên bố, chúng tôi sẽ dành 50% cổ phần của tập đoàn Thẩm Thị để tặng cho cháu nội đích tôn của Thẩm gia. Tận 50% cổ phần sao? Đứa trẻ này đúng là vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng, nắm trọn cả một tập đoàn trong tay rồi. Đúng vậy, đây quả thực không phải là một con số nhỏ. Người đời chỉ nhìn thấy vinh hoa phú quý của ta, chứ chẳng hề hay biết về những sóng gió đẫm máu của nhà họ Thẩm. Bé con đừng sợ, mẹ sẽ bảo vệ con. Thưa quý vị, nhân bữa tiệc bách nhật của Lily ngày hôm nay, tôi còn có một chuyện nữa muốn thông báo. Thẩm Ngọc Trân tôi đây, cuối cùng cũng có được một đứa cháu gái nội, đương nhiên là vui mừng khôn xiết. Nhưng thiên kim nhà họ Thẩm chúng tôi, Thẩm Hy Giao, từ nhỏ đã vô cùng ưu tú. Điều này chắc hẳn mọi người ở đây đều đã rõ. Nhân cơ hội này, tôi tuyên bố kể từ hôm nay, Thẩm Hy Giao sẽ đảm nhiệm chức vụ phó tổng giám đốc của tập đoàn Thẩm Thị. Thiên kim Thẩm gia quả thực rất xuất sắc, chắc chắn sẽ đảm đương tốt vị trí này. Tôi không đồng ý. Tôi không đồng ý. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Sao anh trai cô ấy lại phản đối chứ? Tôi cũng không đồng ý. Tuyệt quá, ba và mẹ đã cùng đứng về một chiến tuyến rồi. Ngôn Xuyên, đây là chuyện chúng ta đã bàn bạc kỹ rồi mà. Đúng đó anh trai, năng lực của em thế nào anh cũng biết rõ rồi. Em đã làm quen với công việc ở công ty suốt nửa năm qua rồi. Anh, có phải chị dâu đã nói gì với anh không? Em biết, em và chị dâu từ trước đến nay vốn dĩ chẳng mấy thuận hòa, nhưng anh cũng không thể chỉ vì nghe lời mơn trớn bên gối của chị ấy mà phủ nhận năng lực của em chứ. Tôi không hề làm vậy. Thẩm tổng ngày thường vốn rất quyết đoán, không ngờ rằng bây giờ lại là kẻ khôn nhà dại giờ chỉ biết bên người ngoài. Đúng vậy, nghe nói Thẩm Hy Giao còn từng cứu mạng anh ta một lần. Thật không ngờ nổi, giờ đây vì vợ mình mà quên sạch ơn cứu mạng. Không phải như thế đâu. Mẹ ơi, mẹ mau giải thích đi kìa. Thẩm Hy Giao không thể đảm nhiệm chức phó tổng tập đoàn là vì cô ta đức không xứng với vị. Cô ta vì ham muốn địa vị mà hết lần này đến lần khác hãm hại cháu gái ruột của mình. Chị dâu, sao chị có thể bảo em hãm hại Lily chứ? Thẩm gia đã nhận nuôi em từ nhỏ. Ba mẹ lại càng đối đãi với em như con gái ruột, cho em cuộc sống nhung lụa. Lẽ nào em lại đi hãm hại Lily cho được? Đúng thế.
Ai mà chẳng biết Thẩm Hy Giao là thiên kim tiểu thư hưởng tận vinh hoa phú quý. Cô có bằng chứng gì mà dám khẳng định Hy Giao hãm hại Thẩm Ly? Phải đó, đúng là như vậy. Con nuôi cô ta, Thẩm Hy Giao rõ ràng chính là con riêng của Thẩm Ngọc Sơn, với bà giúp việc đã quá cố của nhà chúng ta. Chuyện này là sao? Con riêng sao? Có thật không vậy, anh? Là con riêng thì sao chứ? Chẳng lẽ đó là lỗi của em à? Đủ rồi. Quá đủ rồi. Thẩm Hy Giao, không phải cô muốn bằng chứng sao? Cô đố kỵ vì Lily vừa sinh ra đã sở hữu lượng cổ phần khổng lồ, nên đã thuê kẻ có tiền án lái xe mưu sát Lâm Y và Lily. Lịch sử chuyển tiền rành rành ngay trước mắt, cô còn gì để chối cãi nữa không? Bỏ ra 5 triệu để thuê sát thủ. Thẩm Hy Giao này tâm địa độc ác thật đấy. Anh trai, không phải như vậy đâu. Ngôn Xuyên, em gái con cũng chỉ vì muốn có được sự quan tâm và yêu chiều của con thôi nên mới nhất thời lầm lỡ. Thực ra thì chuyện cũng không nghiêm trọng như con nói đâu. Hơn nữa, chẳng phải Lâm Y và Lily vẫn bình an vô sự đó sao? Anh à, em chỉ nhất thời phạm sai lầm, làm tổn thương chị dâu và bé Lily. Chị dâu, xin lỗi. Chị tha thứ cho em nhé. Sau này em nhất định sẽ đối xử thật tốt với chị và Lily. Đại tiểu thư nhà họ Thẩm đã xuống nước thế rồi, mà hai người họ vẫn dửng dưng như không. Xem ra Thẩm tổng bị cái mắt tình thâm làm mờ mắt rồi. Đúng thế, Thẩm tiểu thư đây cũng chưa gây ra hậu quả gì quá lớn. Nhìn thái độ của cô ấy chân thành như vậy, cũng nên cho cô ấy một lối thoát chứ. Huống hồ, Thẩm Hy Giao còn là em gái nuôi từng cứu mạng anh ta. Dù sao đi nữa, người một nhà không nên để hận thù qua đêm làm gì. Phải đó, họ nói cũng có lý đấy chứ. Bà cô xấu xa này rốt cuộc đã cho mấy người này uống bao nhiêu thuốc lú vậy? Sao ai nấy đều giúp bà ta nói đỡ thế? Trong mắt mọi người, cô ta luôn là một thiên kim tiểu thư đầy giáo dưỡng. Đúng, ân nhân cứu mạng. Anh trai vẫn chưa biết được sự thật về vụ hỏa hoạn năm đó. Mình vẫn còn cơ hội. Anh à, em còn từng cứu mạng anh mà. Anh thực sự muốn đối xử tuyệt tình với em như vậy sao? Phải đó, Ngôn Xuyên, nếu không có Hy Giao, e là... Đủ rồi. Cô vẫn còn mặt mũi để nhắc lại vụ hỏa hoạn đó sao? Im miệng ngay. Cô còn mặt mũi nào mà nhắc đến vụ hỏa hoạn đó sao? Chẳng lẽ anh ta đã biết hết rồi? Đưa người lên đây. Chuyện này là sao đây? Cảm ơn Thẩm tổng đã cứu mạng tôi. Thẩm tổng, xin hãy cứu tôi. Thẩm tổng, sự thật về vụ hỏa hoạn năm xưa thực chất là do Thẩm Đổng và tiểu thư tự biên tự diễn. Bây giờ họ sợ chuyện bại lộ nên đã phái người đến xử lý tôi diệt khẩu. Nói đi, rốt cuộc mọi chuyện là thế nào? Đêm đó của 5 năm trước, Thẩm tổng đang hôn mê vì sốt cao. Trong nhà chỉ có Thẩm Đổng và tiểu thư. Hôm đó tôi tình cờ thức giấc nhìn thấy cảnh tượng này, liền nấp trong bóng tối nghe lén. Ba, làm thế này có thực sự ổn không? Anh trai con làm việc rất nghiêm túc. Dù là em gái nuôi muốn vào công ty, đảm nhận chức vụ quan trọng, nó cũng tuyệt đối không cho đi cửa sau. Nhưng nó lại là người cực kỳ trọng tình nghĩa. Cho nên, để có được sự tin tưởng tuyệt đối của nó, chỉ còn cách làm thế này thôi. Chỉ có thể làm thế này thôi. Mau lên. Ai đó? Nhanh chân vào đi. Anh ơi, cháy rồi, mau chạy đi. Sau đó, Thẩm Đổng để bịt miệng tôi đã đưa cho tôi 5 triệu tệ, bảo tôi quay về quê quán. Nhưng tôi không ngờ rằng 5 năm sau, họ lại phái người đến xử lý tôi. Lịch sử chuyển khoản cho quản gia tiền cũng ở ngay trong này. Thẩm Hy Giao, mọi chuyện đã đến nước này, cô vẫn còn nghĩ là tôi đang chia rẽ mối quan hệ giữa cô và anh trai mình sao? Cái gì cơ? Tên Thẩm Đổng này lại dám ra tay với chính con trai ruột của mình sao? Trời đất ơi, đúng là mờ mắt, vì lợi lộc không còn màng đến luân thường đạo lý nữa rồi. Không phải như thế đâu. Ngôn Xuyên à, có trách thì trách con quá lạnh lùng, không chịu để Hy Giao vào công ty. Ba và em con cũng hết cách rồi, nên mới phải hạ sách này. Vả lại, trong kế hoạch của chúng ta không hề muốn con gặp chuyện gì cả. Ba là ba ruột của con mà, sao ba nỡ để con xảy ra chuyện chứ? Cái hạng người gì thế này, đã đến nước này rồi mà nói năng vẫn còn lý sự cùng như vậy. Tập đoàn Thẩm Thị làm sao mà duy trì được đến tận bây giờ cơ chứ? Nếu không nhờ có Thẩm Ngôn Xuyên e là đã sụp đổ từ lâu rồi. Sự việc đã sáng tỏ, các người còn gì để bào chữa nữa không? Gieo nhân nào thì gặt quả nấy thôi. Ba ơi, bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Không sao đâu, khoản tiền 500 triệu đó sắp chuyển vào tài khoản rồi. Đến lúc đó, bọn họ bây giờ chẳng còn một xu dính túi. Đã như vậy rồi, thì tôi cũng chẳng việc gì phải giấu giếm thêm nữa. Thẩm Ngọc Sơn tôi đây, từ hồi còn trẻ, đã phải sống dưới trướng luồng cuối dưới mái nhà họ Diệp. Bên ngoài thì vẻ vang, rạng rỡ, được người đời gọi một tiếng Thẩm Đổng, nhưng sau lưng,
Họ lại bàn ra tán vào, nói tôi là kẻ ớ rễ vô dụng, bấy vợ. Nay tập đoàn Thẩm Thị đã lớn mạnh. Vậy mà tôi vẫn cứ phải nhìn sắc mặt mù già này mà làm việc sao? Ba à, mẹ đã buông lỏng việc quản lý công ty suốt bao nhiêu năm nay rồi. Sao ba lại không có tiếng nói nào chứ? Vậy sao? Ở nhà, bà ta ra vẻ một phu nhân quyền quý không màng thế sự, nhưng thực chất lại phái trợ lý Chu giám sát mọi việc lớn nhỏ trong công ty. Tôi nói không sai chứ? Nhà họ Diệp tôi hết lòng hỗ trợ ông có được ngày hôm nay là vì muốn thấy ông và tôi có một cuộc sống hạnh phúc, ấm êm. Tôi tuy có để mắt đến chuyện của công ty, nhưng chưa bao giờ can thiệp quá sâu. Ngược lại là ông, hết lần này đến lần khác mưu đồ chiếm đoạt tài sản làm của riêng. Ngay từ khi con trai còn nhỏ, ông đã ngoại tình với bảo mẫu, thậm chí còn sinh ra một đứa có tâm địa độc ác như này. Ông nội đã bị lòng tham làm mờ mắt rồi, hết thuốc chữa thật rồi. Thì đã sao nào? Tiền giải ngân của dự án phía Bắc thành phố sắp được chuyển vào tài khoản của tôi rồi. Đến lúc đó, cả tập đoàn Thẩm Thị này sẽ thuộc về tôi. Còn bà, mất đi nhà họ Diệp và Thẩm gia, bà sẽ trắng tay, chẳng còn gì cả. Đúng thế, còn cả cô nữa, Lâm Y. Đừng hòng để con gái cô cướp đi những thứ vốn dĩ thuộc về tôi. Tội nghiệp ông nội và cô quá cơ. Ai là mọi chuyện sẽ không được như ý muốn của hai người đâu. Vậy sao? Đã đến giờ này rồi, sao phía ngân hàng vẫn chưa gọi điện cho ông nhỉ? Thật đấy à? Đến nước này rồi, ngân hàng sao vẫn chưa liên lạc với ông thế? Chuyện này, ba, thế này là sao? Chẳng phải vẫn chưa tới giờ nghỉ sao? Alo, chào Thẩm tiên sinh, do con dấu công ty ông cung cấp đã hết hiệu lực, nên giao dịch chuyển khoản lần này thất bại. Việc này, sao có thể như thế được? Con dấu mới đang ở chỗ tôi đây. Bà tráo con dấu công ty từ khi nào vậy? Chuyện này không thể nào như thế được. Thưa ông Thẩm, cô Thẩm, sau khi xác minh, hai người bị nghi ngờ tham ô công quỹ và cố ý gây thương tích cho người khác. Mời hai người đi theo chúng tôi. Anh ơi, sai rồi. Anh cứu em với. Anh, em thề đấy, sau này em không dám thế nữa đâu. Thẩm Ngôn Xuyên, tao là bố đẻ của mày đấy. Sao mày dám đối xử với tao như thế? Mày sẽ phải hối hận, em biết lỗi rồi. Hay là, anh ơi, anh cứu em một lần này thôi, em xin anh đấy. Cứu em với anh ơi. Anh, đúng là ác giả ác báo. Bị bắt là đáng đời lắm, đáng đời. Thưa quý vị, hôm nay đã để mọi người phải xem trò cười rồi. Tôi xin thay mặt gia đình tạ lỗi với mọi người. Sau đây, chúng ta hãy tiếp tục bữa tiệc bách nhật của bé Lily. Tuyệt quá đi, từ nay về sau sẽ chỉ toàn là những ngày hạnh phúc thôi. Vòng tay của mẹ thật là ấm áp. Ánh mắt của ba thật là dịu dàng. Nụ cười của bà nội thật là ngọt ngào. Còn anh trai thì lúc nào cũng thơm mùi sữa. Đây mới đúng là cuộc sống thần tiên của ta chứ. Lại đây nào, Lily bé bỏng của bà. Xem bà nội mang gì đến cho con này. Đây là món quà mà bà đã hứa sẽ tặng con. Tiểu công chúa của nhà họ Thẩm chúng ta phải thật vững vàng và kiêu hãnh nhé. 50% cổ phần đã về tay ta rồi. Nhưng mà bây giờ điều quan trọng nhất chính là những cái ôm của mẹ và sự cưng chiều của bà nội. Còn chuyện tiền nong ấy hả? Dĩ nhiên là để ba đi kiếm rồi. Có điều phải đợi ta lớn thêm chút nữa mới tiêu xài thỏa thích được. Em gái yên tâm đi, sau này anh sẽ bảo vệ sự an toàn của em. Đây là hệ thống bảo vệ an ninh mà anh đặc biệt thiết kế riêng cho em đấy. Anh trai hacker đỉnh thật đấy. Cái hệ thống này còn công nghệ cao hơn hộ thân phù của huyền môn của em nữa. Cảm giác an toàn tràn trề luôn. Anh trai là nhất. Mẹ, Lâm Y, Triệt Triệt và cả phúc tinh Lily của chúng ta nữa. Mọi chuyện không hay đều đã qua rồi. Sau này, cả gia đình chúng ta sẽ mãi bình an và vui vẻ. Mỗi một ngày đều sẽ hạnh phúc như hôm nay. Mãi mãi bình an và vui vẻ.